Rồi, hello xin chào anh em. Chào mừng em đã đến với khám phá game. Thì tôi coi lại video của tôi thì tôi thấy nó khá là mờ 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 lúc mà di chuyển á, lúc mà đứng yên là khá rõ nè. Khi di chuyển nó khá là mờ mờ, nó có vết đen đen nên là tôi kiếm cách tôi chỉnh lại. Tôi chỉnh rồi mệt quá lên ra. Cài đi cài lại, cài tới chỉnh lui. Mỗi lần chỉnh mấy cái hai ba cái xong là phải quay lại thử lần, tốn thời gian với liền. Cuối cùng thì nó cũng giảm bớt, nói chung là giảm bớt đi thôi. Lúc mà di chuyển thì nó hơi giật giật một xíu nhưng không sao, ok, vẫn được. Thì tập trước là gặp cái ông kia, giết ông hoàng tử xong bị bắt, xong rồi giết ông pháp sư, rồi có cuộc hẹn với cái ông thần gương ở đây. Trăng hơi tím tím hả, đẹp đấy nha. Nhưng mà nó hơi vô lý, anh em thấy không? Hơi vô lý. Tại vì cái mặt trăng này á, đúng ra á, là nó phải sáng một nửa ở bên phải chứ không phải là một nửa bên trái. Mặt trời nó đang nằm phía bên này mà. Mặt trời đang nằm phía bên phải mình mà. Nó mà chiếu vô cái này á, thì nó sẽ sáng nửa ở phía bên phải. Ok, vậy chúng ta chờ đến tối để mà coi nhiệm vụ tiếp theo của chúng ta là gì, câu chuyện tiếp theo là gì. Đây có cái ấn ký ngay mặt này, định mệnh. Ê, xóa được không? Cái bài hát của mấy đứa nhỏ. Bài hát của mấy đứa của nhỏ, ông này thổi sáo, biết sáo. Anh thoát được là do tôi giúp. Như Jennifer trước đây, anh tìm thấy cô ấy cũng nhờ tôi. Anh nên cảm thấy nợ tôi. Một lưu niệm anh tặng tôi, lời nhắc nhở hiệu quả đấy. Tôi thấy khá hài hước rằng đến một tên côn đồ rác rưởi cũng biết áy náy khi mang món nợ ân tình. Anh thực sự sẽ giải thích cho tôi điều này vào lúc khác. Một vấn đề là lúc này ở đây. Đối phó với bọn đó như thế nào hả? Anh tạo nên cơn bão đó hay là phù thủy à? Làm ơn đi cô, tôi không hề chịu nổi các thần chú. Toàn mấy đứa trẻ lừa trẻ con. Vì tôi thấy cực kỳ hấp dẫn về những câu chuyện thực sự về những con người thực sự. Kể một câu chuyện cho mình nghe à? Về một cái số xa đồi bại nhất, kẻ thô thiển ti tiện có trái tim bằng đá, tên phong ơn muội nghĩa. What the fuck? Nó nói giống nó đang tạ mình vậy. Hắn cũng là kẻ đã chơi xỏ anh. Tên hắn là ok đi Fox gì đó. Vậy không phải tạ mình rồi. Tại vì nãy giờ nó đang nói mình nên biết ơn. Nó nói mình vô ơn ngày nọ. Tôi cứ tưởng là nó đang nói xấu mình. Đang nói móc mình. Hôm nay thằng Owen gì đó tôi không biết đó, thằng đó là thằng nào tôi không nhớ. Bày ra một âm mưu thâm độc để mượn tay anh sát hại một người đáng ra phải để được cứu. Và nếu tôi không can thiệp có lẽ anh đã chẳng giữ nổi cái đầu. Biết tại sao hắn làm vậy không? Vì hắn là một con quái vật đồi bại đổi lốt người, sống bằng cách gặm nhấm nỗi đau của kẻ khác. Có một thỏa thuận sử dụng bao nhiêu kỹ năng lẫn mối quan hệ để cho hắn thứ mà hắn có.
Rồi một lúc phải trả nợ, hắn lập tức chối bỏ nghĩa vụ của mình. Dư nợ hộ à, đòi nợ à. Nó cần một người thông minh và khéo léo, một cá thể không sợ ai cả, giống như anh vậy. Hớ. Pure flattery that. Of course it is. After all, I am a traveling merchant. Tôi chỉ là một gã bán hàng rong. Nhưng đừng hiểu lầm, kho hàng của tôi có rất nhiều thứ hấp dẫn cho anh. Nhiều lắm, nhiều thứ lắm. Tôi đáp ứng cả thể xác lẫn linh hồn. Anh có những vũ khí thượng thừa. Tôi có thể đem cho anh những thứ anh hằng mơ. Wow. Anh nhảy hơn cả ánh sáng. Sức quyến rũ để làm si mê mọi phụ nữ. Trao cho anh một phiêu lưu vĩ đại đúng nghĩa. Ê, thằng này đa cấp anh em ạ. Ê, thằng này đa cấp ấy liền. Ây da, vậy là content hôm nay là gặp anh ha, gặp anh bán hàng đa cấp. Anh dụ đi đi làm nhiệm vụ chiến cho Ogier này. Gì? Gà bay chó chạy hả? What about you? Call yourself a man of many talents. Can't you take care of this? Có một điều kiện ràng buộc. Thỏa thuận ghi rõ ràng trước khi tôi có thể thu nợ, tôi phải hoàn thành 3 ước muốn cho nó. Nhưng tôi không thể tự mình làm điều đó một cách trực tiếp mà phải sử dụng một người đại diện. Với liền. Thỏa thuận gì mà xàm quá vậy? Thỏa thuận hơi xàm á. Tôi tin mọi chuyện sẽ kết thúc tốt đẹp. Và đến lúc đó, chúng ta sẽ ngồi lại cảm ơn nhau về hành trình tại chia sẻ. Ô, sao lại bá? Hắn yêu cầu chúng ta 3 điều, nhưng chúng ta chưa biết chúng là gì cho đến khi gặp hắn. Ây da, phiền quá nhỉ. Fine, I'll go see Olgierd with you, but no promises. That is all I ask. Now remove. Hình như là cái thằng mình mà hai người mà ga rầu với cái thằng thần gương này đang nói tới là cái thằng đẩy đổ bức tường khỏa thân á, phụ nữ khỏa thân đó. Perhaps, có lẽ vậy. Perhaps, maybe, perhaps. Cái này là gì? Nãy tôi thấy cái này lâu rồi mà tôi không biết đó là gì. Tin gì á, nó không dịch luôn. Còn cái này là nhiệm vụ. Thôi, lười quá. Quá lười. Mình chưa xử xong nữa, lo chuyện người ta. Đấy, biết ngay mà đoán đúng rồi, chính là nó. Khoan đã, mình có bao nhiêu tiền ta? Kệ đi. Muốn nâng cái đập đá kia á, muốn khắc chữ lên đồ á thì nâng cấp lên thì 10k. Ê. Nghèo quá lên ra bắt 10k tiền. Đâu ra trời. Bán hết mớ này à? Bán hết mớ này cũng không đủ. Mớ này chắc tầm 4k thôi. Mớ này mà bán đúng chỗ bán được 4k, xong mình mua một viên đá để khảm vô cái giày thôi là hết. Ôi ôi. Ôi. Ôi, quả báo đến sớm.
quả báo đến sớm. Xem ai này, cả Witcher với quả đấm thép, có gì mới không? Có gì mọc ra trên mặt anh kìa? Anh mắc bệnh đầu mùa của bọn Ophe hay sao? À, nó đang nói với sẹo. Anh biết sao rồi đấy. Sau tiệc tùng thì có nhảy múa liên miên, các trò vui quả dữ dội. Nói thật là chúng tôi đã ăn chơi quá trớn. À. Ê, vậy là không phải không phải là quả báo, mà là tai nạn do bọn này ăn chơi quá thôi. Cái gì? Chắc là do ông này hả? Sao lại giết đó? What's he guilty of? Tội gì liên quan đất gì đến người? Đừng có mà lo chuyện bao đồng tôi kìa. Ăn nói cho cậu hẳn vào. Tell you what's gonna happen now. I'll ask again, polite like, and you'll answer just as politely. Nếu không thì sao? Ta sẽ ngột điên lên, không nói năng gì nữa, mà sẽ thịt tất cả các lũ lợn nái. Sẽ thịt các ngươi như lũ lợn nái. Ây da. Wait, I know Olgierd wants him dead. Still don't know why though. Just what the fuck is it to you anyhow? Nothing really, just curious. Thằng bú quầy này đã phải vi phạm đến quy tắc cao thượng của bọn ta. Gì mà ồn ào thế? Mấy đứa không cư xử với nó sao? Ô, thằng này hình như hình như ui ôi đứt đầu ở trên cây kìa. Phải đi. Hình như là thằng này là thằng bữa trước sờ mông của bà phục vụ. Mày giết cha tao. Ồ. Đây phục vụ đây nè. Không phải tôi. Mày nói dối, thằng chó. Tên kia đã giết anh ấy. Hoàn toàn trái với ý ta. Trong cơn giận dữ, chỉ vì cha cô đã cướp từ lòng hiếu khách của bọn ta. Vì sự vi phạm quy tắc ứng xử này, hắn bị kết án phải xử tử ngay lập tức. Ôi, xuyên ngực vậy mà vẫn đi đứng bình thường à? Ui. Ôi. Thiệt á, ảo ma thế. Thằng này kiểu người sói quá vậy. Hay là macaron? Màn trình diễn đó thực sự cần thiết không? Trình diễn sao? Người thỉnh thoảng phải thể hiện chút điên rồ, giúp anh ta cảm nhận được cuộc đời. Dựa vào dấu hiệu trên mặt anh thì... Rồi, nó biết rồi. Nó biết luôn rồi anh nè. Ồ, thằng này bất tử hả? Ồ kìa. What the fuck? Ê, còn cái gì nữa? Thằng này biết nó yêu cầu mình đi giết để mà nó đổ tội giết cái hoàng tử cho mình. I present to you my champion, Geralt of Rivia. That true? You know the Toad was a cursed prince? He didn't just know. He brought about the curse himself. Did he not mention that bit? Kế hoạch của nó luôn. Well then, allow nằm me trong kế to hoạch tell luôn. Quite the gripping story.
Nó nguyền, nó khiến ông hoàng tử đó bị, thằng hoàng tử bị nguyền, xong rồi dụ mình đến giết để đổ tội cho mình. Phải lên. Cô gái Aris chớ trêu thay cho mẹ. He wished to kill him, then decided this would be too simple. So, instead, he condemned the prince to a base life in a toad's bloated Vậy Yet à? he grew bored of watching him suffer and decided to end it. By your hand. Remind me, Trả thù. Who was to fulfill my last 3 requests? My assistant, Geralt. Then be gone. I don't wish to look at your face any longer than I must. Come. Where to? The stables. My men are preparing. Thì ra là vậy. Thì ra là tình yêu bị cấm đoán, bực quá là nguyên rủa thằng hoàng tử kia, xong rồi dụ rồi lợi dụng cái phát hành nhiệm vụ để khiến mình vô cái bẫy của nó, biến mình thành kẻ chết thay để mà tao nhớ mặt mày rồi, tao nhớ tên mày rồi nhá. Sau 3 cái nhiệm vụ này tao quay lại tao giết mày. Đó. Anh cố tình đẩy tôi vào nguy hiểm à? Told me the truth about the toad, having a bit of fun at my expense. I simply wanted the beast dead. I could not know you would respond to the notice. Không biết là mình nhận cáo thị, chỉ là coi ai nhận cáo thị thì chết thay thôi. It's what you lot are trained to do. Might have been able to lift the curse. Perhaps not. Then again, why bother? He was a human being. That bloody ethereal mutt was no Tên human. khốn đó không phải người. Loại người như hắn không đáng được sống. Guess I gotta pop the question directly. What do I need to do for you? Let me think. We're currently without a roof over Không có nơi để our trú heads. thân. Có lẽ ta nên bắt Perhaps we đầu should từ việc start đó. with that. Mang tới cho tôi Bring me the căn house nhà of của Maximilian What the fuck? Boselli. His house? Nhà của ai liên quan tự nhiên mang đến? I must live somewhere, mustn't I? What's the meaning of this? Second leave of your senses? You mean to mount a filthy horse? Out of my sight, wretch! Know what Vladimir would do to you if he saw? Aye. Vladimir. My Vladimir. brother. There Vladimir. were times he himself stank like foot wrappings 3 Thằng days này là ago. Vladimir hả? But his mount always looked fit for a parade. Còn thằng em á là no rival Vladimir. at feasting, carousing. Sadly, he's been Thằng này có celebrating khi less mai of mốt late. nó biến thành You must macaron anh em. and show him the time of Tôi his nghĩ thế. life. My second request. Macaron hoặc là người sói. Seems easy enough. And the third? Macaron thường á là da trắng, Then, còn we shall speak of the thằng này da nó hơi đen đen ngâm ngâm. Có thể là người sói anh em ạ. Thì nó là người sói. Once I'm done with those I Okay. cannot know as my bandits Ồ. plan some diversions. Đang có tới But kế let us hoạch say thác loạn. in Quá. Alchemy, in Oxenfurt. Ui, Fine. See ăn you chơi there. ghê thế. Ê, ăn chơi ghê gớm thế. Thì chứ không hưởng một mình đây rủ Brother anh em shouldn't be tới too hưởng cùng. hard. But the house? How am I supposed to bring him a house? Actually, the opposite. I wouldn't worry about the house. The brother will be the tough Gạ one. em trai mới khó nhằn, còn ngôi nhà thì đơn giản hả? Olgierd's brother. Why do you think he'll be tough? I'm afraid he's dead. Ồ, e rằng hắn Has đã been chết for rồi, years. cách đây nhiều năm. Never agreed to necromancy. Necromancy is hardly your only option for reviving a soul. Ồ, An old-fashioned ritual of blood thuật chiêu hồn sucking. That's what chưa you chắc là need. cách duy nhất, còn có một That's nghi like thức cổ choosing xưa. between pestilence and the plague. Besides, I'd need the blood of the summoned. Blood. True. Of the summoned, not necessarily. Không cần thiết máu của kẻ chiêu hồn. Where do you get this? Cái gì vậy? Geralt. Vật phẩm để chiêu hôi à?
Assume it to be Von Everett blood and get on with it. Hay thế nhở. Where'll I find this Vladimir? Vladimir. Geralt, I cannot do everything for you. Use your head. Định mật. The Von Evericks are well known in these parts. You must have met someone who's heard of the family. The charming redhead, for instance. Ôi Maybe. ơi. You did Em Shani à. Được anh chứ à. Có cô em. Có cô em Shani đi cùng. Vui. Borsodi's house. No idea how I'm supposed to bring him that. The only Borsodi I know of around here runs an auction house in Oxenfurt. Heard of it. My swords almost got auctioned off there once. Auction was held in Novigrad, though it was a while past. They must have relocated. You just might get an opportunity to ask them why. Fine, I'll go there. Then what? How should I know? Perhaps you'll get inspired once you're there. Oh, and take plenty of coin. Mang I've a theo nhiều feeling tiền it will come vào. in handy. Ồ. Nhờ, bực thế nhờ, mang theo nhiều tiền. Ê, tiền thì đã hết rồi mà cứ mang theo nhiều tiền vào à. You know, you just might enjoy yourself. Yay, can't wait. Say I need help. Where'll I find you? I shall find you. Good luck, Geralt. Thế nào đây? Làm sao đây? Ê, rối quá nhờ. Ê, tiền nữa chứ. Ôi. Trời ơi, tiền. Ê, cái thiếu. Bây giờ thiếu tiền cực kỳ luôn mà nó cứ đòi tiền thế này. Sao đấy? Đến cái giày của mình còn chưa lắp đá nữa. Chẳng lẽ lắp cái này? Ui ôi, phép Queen à. Ngon thế. Ê, ngon quá. 2k3 luôn. Rồi qua bên kia bán ít đá đi. So Sao mà được 10k mà nâng cấp được cái kia. Khổ vãi. Chạy cho cái map nó rìa đó là rồi quay lại. Ok. Ông này hình như là 5k tiền được. Rồi, quốc ơi. Cái này không cần. Cái này 90% mà. Vậy cũng không cần lắm. 3k8 à. Nghe 3k8 mà không đủ anh em ạ. Mua bên kia là hết 2k3 rồi.
Ê, mất rồi, phải đi mất rồi. Thôi, đi làm nhiệm vụ trước đi. Về viên đá khảm thì chắc để sau đi. 3k8 tôi sợ 3k8 cũng không đủ ấy chứ. Thuốc chim nhạn hồi phục sinh lực cả trong lẫn ngoài trận đấu. Shan't continue long. Ô, nó không chỉ đi đường này mà nó lại chỉ đi đường kia ta. Thì ra là đường này mới có cửa, đường kia không có cửa. Ô, ai cũng ốm yếu hết rồi. Đây bị bệnh à? À đúng rồi, chỗ này chỗ bị bệnh mà. Chỗ này chỗ mấy người bị bệnh mà. Em Shani lấy dịch thuốc đồ về để chữa mà. Đóng góp của cô sẽ được ghi nhận. Như thế nào? Tôi sẽ nhận được một cái huy chương à? Anh khỏe chứ? Mặt anh sao vậy? Long story. Chúng ta đang có việc quan trọng. Các vị có thể nói chuyện sau. Yes. Right. I'll get to work on the antidote. Shouldn't take long. Tasty number that medic. Ôi xịn thì ngon thật đấy, chẳng giống một vài chút nào. Dạ đâu có nghĩa là xấu xí. Họ có bộ não chứ nhan sắc thì không hả? Cả đám đều dị hợm á. Cho tiền tôi cũng chẳng thèm đụng vào. Gớm này hả? Bọn tôi thấy cách cô ấy nhìn anh rồi không hề giống nhìn chúng tôi. Thừa nhận đi, anh cũng thích cô ấy đúng chứ? It'd take a blind man to shrug and turn away. Too true. Meantime, you witches have got especially sharp senses. Here's the medicine. Thuốc đây nhé, nó rất mạnh đấy, nên hãy cẩn thận với liều lượng. Mỗi bệnh nhân uống chính xác 2 giọt sau bữa ăn, 3 lần mỗi ngày. Trong tối đa 3 đến 4 ngày là chỗ nhiễm trùng sẽ bị thuyên giảm. I thank you. In Redania's glorious name. Nghe nó khắc trên mặt mình 2 chữ nè. Em phục vụ cho các cá nhân chữa bệnh cho họ. Em cũng giúp ai cần giúp là giúp hết à? Anh biết em mà. Aside from the incident in the sewers, we last saw each other. Must have been in Vizima. Vizima. Yes. Yes. When it was ravaged by the Catriona. Feels like a century ago. Where have you been? What have you been doing since? Well, I left Vizima. Rồi Vizima quay lại Oxenford, hoàn thành nốt việc học tiến sĩ ở một phòng khám. Chiến tranh nổ ra và em bị đẩy vào đoàn y tế. So what now? Radovid's dead. But the war's not over yet. The chaos continues. I'm still very much needed. Chiến tranh vẫn chưa kết thúc à? Ủa? I can't complain. Tôi nghe nói tôi nhớ là kết thúc rồi mà. And I treat the ill, as is my calling. Tôi nhớ là cái gì Empire gì đó thắng rồi, cái là bên vùng Temeria là trở thành nước phụ thuộc mà. Kết thúc chiến tranh mà. Còn bên quần đảo Skellige thì lại là dân chủ, đất nước dân chủ rồi.
Shani, I need your help this time. I'd guess this Em wasn't đã a social ngờ call. đây không phải là chuyến viếng thăm xã Alright. giao. Tell me what you need. Is it at all related to that mark on your face? À, đoán đúng rồi đó. And you must tell me what happened in the sewers. À, kể Where do I luôn. start? All right. Monster in the sewers Con turned quái out vật to trong be a cống ngầm giant hóa ra là toad, một con cóc and khổng this lồ. toad was Và con actually cóc a này thực prince. chất là một No hoàng fear tử he wanted that. và là người And I'm a Kaviri Duchess. It's the truth. Đó là sự Uncolored, thật, I không swear. làm màu, When anh I thề. killed the toad, Khi anh giết some con cóc, Kaviri một soldiers đội led quân by a lính mage do tay showed pháp up, sư dẫn captured đầu me. xuất hiện. Chúng đã bắt Man giữ anh. named Gontaro Dim freed me. Who's this? Một thương gia buôn gương. À. Một kẻ rất mạnh. Thế nào nhỉ? Thằng đó cũng không hẳn là mạnh đâu. Chẳng qua là nó có những cách xuất hiện và những cách lấy thông tin, những cách thu thập vật phẩm hay thôi. Frankly, I don't really know. He helped me out of a bind. Now he expects me to fulfill some nobleman's wishes in return. First one's to summon the ghost of his brother, then show him the time of his life. Amuse a ghost? Hay là một How do con you ma. intend to do that? Not my chief concern at the moment. Gotta find his grave and summon him first, and we'll see. But that's necromancy. Đó là thuật chiêu hồn. Nó cực kỳ rủi ro và yêu cầu pháp thuật No cấp Dim cao. told me how to do it. No sorceress or necromancy Không involved. cần Gave me this. phù thủy hay là gì hết. Concoction that summons ghosts. I'll need a sense Đưa anh or cái two. lọ dung dịch có thể triệu hồi. That can be arranged. They keep one in a storehouse at the academy. I can fetch it for you. Thanks. À hả? Don't mention it. But I still don't like this. Anh cũng vậy. Neither do I, but I don't really have any Neither do options. I. Gotta summon that ghost. Neither do I hả? Whose ghost is it? Olgierd von Evereck's brother. Von Everett. Không phải là Micho mà neither In do my I third hả? year at Oxenford, we had to choose an elective. My options were pearls of wisdom from the hierarchs or famous Redanian dynasties. I chose the latter. Here it is. Von Igrid, von Estiken. À, danh Von sách Everett. những người chết. It says Olgierd had a brother named Vladimir. Vladimir. He lies in the family Ta nằm crypt trong near hầm their mộ manor. gia đình. Thanks. Knew I could count on you. I'm off. The crypt's described as quite a work of art. Hả? I'd Tác love phẩm to nghệ see thuật. it. Em muốn Why được don't nhìn I thấy bring nó. Sansa? We can meet at the entrance. À hả? Em này có sở thích lạ lùng vậy. Em lại thích đi xem mộ á. Nói, sách súng gì. Thôi cứ lượm đi anh em ạ. Cứ lượm đi. Đang thiếu tiền. Ô, vừa mới lấy được lọ thảo dược nè. Ô, what the fuck, quên tin. Thông tin cưới. À, cái gì mà có Shani đấy? Shani chưa có người yêu mà. Cái gì vậy? Tôi không biết tiếng Anh, tôi không biết dịch đấy chứ. Hay là bạn của Shani làm đám cưới. À. Ôi ôi, sai đấy. Quẹo trái đi vòng qua. Watch your step. Ồ, xả thế.
Ngựa ngu đâu? Cái định mệnh con ngựa ngu đâu? Bây giờ nó xuất hiện định mệnh con ngựa ngu. Go, go. Khổ với con ngựa này ghê chứ. Nhớ con ngựa của Assassin's Creed quá. Assassin's Creed có có phiên bản mới, cũng có thể nói là một phiên bản mới. Nó hình như là cái gì Edition hả? Tôi không nhớ nữa. Một phiên bản chủ yếu là ám sát, nghe nói là vậy. Mà tôi lại không thích cho lắm. Vì nên kết hợp cả ám sát cả đánh nhau thì hay hơn. Never seen this side. Chưa bao giờ thấy mặt này của em. What side is that? Mặt nào vậy? How do I put Cái this? sao nhỉ? Your romantic Mặt lãng side. mạn của em. Used to Lúc seeing you nào cũng surrounded thấy by em với bandages bông and medicine băng, vials, thuốc đỏ khắp xung covered quanh. in blood. Người thì That's bê because bết you máu. usually come round while I'm at work. Off duty Đó là now. trong giờ làm việc Waiting thôi. for you, Còn leaving khi em được garland nghỉ, for the em wedding. đang một vòng hoa cho lễ cưới. Trong lúc đợi anh đây. Đám cưới của ai vậy? A wedding? Whose? A dear friend. Một người bạn thôi anh em à. Một người bạn thôi. Speaking of Tôi đoán đúng which, mà. Would you go Anh with sẽ me? đi với em chứ. Rất vui lòng. Sure, why not? Wonderful. Tuyệt vời. Vậy là một buổi hẹn hò nhỉ? Remember to play the sensor? Em nhớ mang theo lư Of hương course. nhỉ? Some soldiers nearly caught me slipping it into my satchel. Ờ, Wasn't sure what you Lư needed it hương for. mà cũng bị So cạn I lại also á. took a mix of amber, aniseed, and juniper. All rather smoky when lit. Thanks. Might come in handy. Shall we? Ô, Let's go. cái vật phẩm này là cái lư hương này đặc biệt không được mang ra khỏi đó à? This is impressive. Yeah, too bad it's falling apart. The family hit on hard times. No coin to splurge on such luxuries. Ooh, Wow. that looks just a little too creepy. Không mà sương khói Don't mù have mịt to come thế. if you don't want. Mấy giờ vậy? Sớm mà. Sớm mà sao chơi như thế này If rồi? there's any trouble, just yell. Gì á? À, Be careful, please. Oh, I will be. Wouldn't want to give you even more work. thế nhờ? Có thế nhờ? Tại vì tôi thấy cái định hướng nó cứ chỉ ở trên map nè. Hồi nãy nó chỉ đi lao lung ta lung tung. Bây giờ nó mới chỉ đúng. This is no crypt. It's a full-blown mausoleum. Sensor đây đúng không? Sensor xíu mới xài. Còn bây giờ xài đèn trước. Quá à. Tôi nghĩ ở đây không đơn giản là đi thăm thú vậy đó. Sẽ có con gì đó xuất hiện. Được một kiếm. Được 9 đồng. 6 đồng. Chả đủ xịa răng với 10k. Quá cha. Wraiths. Tuyệt This vời. wouldn't be easy. Biết ngay mà. Ô kìa. Nó không thấm gì hết vậy. Dạ. Ô, thấm rồi nè. Hồi này chả hiểu sao chém không thấm. Kìa, hét gì bên địa có gì?
À. Shani xong nhiều vậy, vô lý. Sao mà hồi sinh hoài vậy? Ý nào là vậy? Ok, biết rồi nè. 4 xác. Last of the surprises. Sure hope so. Should look around. Ô, bán mấy cái đột biến này được á. Biến Grab này bán đi. Giá cũng tạm. Chung là cũng tạm. Ok. Cái đó để sau đi. Thì thăm thú ở đâu? Đây. Probably shouldn't touch that. Vladimir von Everek, son of Bohumil and Christina. Đây rồi. There you are. Now for the ritual. Gotta spread the incense throughout the crypt, every room. Là sao ta? Để tôi hai ba bốn năm sáu. Lực AC. Tăng lực phép Igni lên. Tăng khả năng bỏng lên. Lên một miếng nước. Life and death, fire and blood. Arise as a friend, for I am no foe. Thắp hương các căn phòng luôn ha. Arise from the dust, ye whose blood I have brought. Arise as a friend, for I am no foe. Return and walk midst the living, ye who hath departed. Arise from the dust, ye whose blood I have brought. Ô, đi xuống sâu hơn á. Nhưng mà bên kia, cái hang bên kia thì sao? Return and walk midst the living, ye who have departed. Life and death, Thắp hương xong triệu fire hồi. and blood. Time to light the votive fire. Xong rồi hả? Ui. Wow, được mấy cái nhẫn ngon phết đi. Đủ rồi đó. Chắc là được rồi đó. Thắp sáng bể lửa chính. Ok. Có khi gặp lũ bọn ma nữa quá. Fire and Lửa blood. và máu, sống và chết. I summon Triệu ye hồi người kẻ whose blood I have ta đã brought. mang máu đến. Ui ôi, ngập máu của nó rồi phun ra gớm. Tại sao không đổ vào? Life and death. You have summoned me, stranger. Tên lạ mặt chàng ngươi đã triệu hồi ta. Lý do? Name's Geralt. Came to wake the ghost of Vladimir von Everek. Who you are? Ngươi là ai? Tới đây làm gì không quan trọng. Vì ngươi chẳng còn sống để rời khỏi đây nữa đâu. Đã đủ láo. You Vlad's ghost. Wasps after my Ai hỏi cháu grandson. trai ta đấy? It matters not, Honoratina.
What I wonder is, Tại sao tên người phàm này lại có được máu thịt của gia tộc mình? For von Everett's rise only for von Everett blood. True. Yet to my knowledge, Theo biết thì chỉ còn duy nhất một người trong gia tộc còn sống. Olgierd. Then we converse Chúng with ta the phải man nói who chuyện với spoke kẻ đã of khiến your máu grandson của chúng ta justice. phải đổ máu. Mean none of you are Vladimir? It's Olgierd, his brother, who sent me. You will meet Vlad soon enough. Yet Olgierd, you will never see again. Kìa, what the fuck? Gia tộc bị sa mà. Gia tộc gì bị sa mà? Cáu thực chơ. Cái gia tộc éo gì vậy? From my saddle. Death! Death to you! Gia tộc éo gì đây? Ây da. Ây da. Miếng giáp. You die here, flashbag! Ok, xong rồi. Vậy là thằng kia là thằng Vla nó Vladimir đó, nó ở dưới cái căn đường hầm đó phải. Ornery whore sons those von Everett's, eh? Who are you? Anh là ai? The rogue Kẻ who anh đang tìm. Vladimir Vladimir von von Everett, Everett. brother to Olgierd. Đập tay à? À ha, quên mất tưởng chẳng gãi nổi bi của mình. Acknowledged much since I died. Didn't want to fight your family. They started it. I'm dead, not Tôi chết blind. chứ đâu có mù. I prefer to see Vậy là how tôi you thích xem handle anh those xử lý snobby lùi pricks. dị hợm đó như thế nào mà thôi. Cả bà tôi nữa. Besides, what harm Với could cả they do? They're dead as it anh còn is. gây tổn hại gì được họ nữa chứ. Mình giết được ma mà, đùa. Now tell me how you came. Làm into sao anh có Olgierd's được blood. máu của Olgay vậy? If you hurt him, Nếu anh làm hại anh ấy, fear I shall have tôi to e là kill tôi you. sẽ phải giết anh đấy. Got it from a mutual acquaintance of mine and Olgierd's. I'm here on a business. I'm a swiving corpse with no interest in important matters. Chẳng qua Yours or any other buggers. chẳng quan The tâm sole gì thing hết. I miss is feasting, corporal diversion, so to speak. But alas, Chết rồi mà vẫn thèm khát những bữa tiệc hả? Mentioned you like to enjoy yourself. Well, just so happens that's why I'm here. Your brother sent me. how is the old road? Thế ông anh già của tôi thế nào rồi? What I wouldn't Tôi give sẽ to sẵn ride sàng by đánh his đổi side tất again. cả để lại được No chance of that sát cánh happening. của anh ấy. Could experience Chuyện đó là something không else thể rồi. though. Something a corpse should find interesting. Interesting. Out with it. What do you have in mind? Listen, feels like I should know Olgierd better. Tell me something about him. Oh, a fantastic chap. A true cavalier. You won't find another like him in all Redania. The best there is for a drink or a brawl. We were pups when we started riding out on raids. Wet behind the ears. Borderland villagers shat their trousers at the very sound of the Nghe thấy word tiếng thôi là phải Olgierd. cất ra cuộc. I was his second in command, Phó tướng leading a hả? band of rogues who'd ride through fire for us. Sound like common bandits. Any difference? Us? Bandits? Băng cướp à? Watch Anh your nói cẩn words. thận nhé. True. Some of our Đúng là có một swordsmen số đứa were trong nhóm mindless chỉ biết đánh brawlers, lộn không suy nghĩ but nhưng not không phải là Olgierd. Olgierd. Always curious, took an interest in all things. He devoured books, adored paintings. Yêu người con gái xinh loved đẹp nhất thế the giới. most beautiful maid Uh-huh. in the world. Thôi kệ đi. Listen, Olgierd gave me a job. Odd as it may sound, I need to show you the time of your life.
Is that so? Now that, sir, is a brother. Vậy mới đúng là anh em. Tôi đã chết nhiều năm rồi, vậy mà anh ấy vẫn quan tâm đến tôi. How much time do we have? Think one night should do the trick? Đêm chắc là được. Splendid. Tuyệt vời hả? Wait just a moment while I hoist my saber and... À, đánh lộn với ăn uống. What the blistering devils? You're a ghost. Can't grab things. I keep Cứ quên forgetting. hoài. But how am I to Cơm mà tôi ăn chơi đàn đúng rồi chịch choạc kiểu gì? Can't lift a tankard to my lips. Can't wield a saber. Can't squeeze a wench as we dance a jig. Guess you'll have to do without. Let's go. Ô, Go. tôi không đi đâu hết. You're to see I Anh phải enjoy thấy tôi myself, tận hưởng correct? cuộc sống đúng không? Well, Vậy then thì nghĩ think cách of a biến way nó to thành make it có thể đi. possible. How? Revive my Hồi sinh cơ flesh. thể tôi. No Phải can do. liền. Besides, body's probably decomposed. Then bloody come up with another way. I'll not go anywhere in this state. Ôi ôi. Có lẽ tôi để tôi kiếm cho anh một người có thể nhập hồn. Ai? Ai? Ở đây á, là chỉ có mình với em Shani. Không cho phép nó nhập vô ai cả. Come on, we're wasting time. I'm not to waste time. Sir, time is all I've left. You this big a pain in the ass when you were alive too? Do not Đừng anger có me, chọc giận boy. tôi anh bạn. If I've but one night, I want to revel properly, not watch others enjoy themselves. À, muốn tận hưởng chứ không muốn đi xem. I've an idea. Tôi có ý này. Oh no, not gonna happen. Mấy nó đòi nhập vô mình à. yes. Yes, it is. Điên mình. Điên mình. Geralt, wake up. Open your eyes. Where are the smelling salts? Death was a small price to Ơ, pay to lie in a lap so Vladimir. and so near the wonders concealed a bit higher. Have you gone mad? Ô, con sờ ngực nữa hả? Yes. Phải As soon as I lay lên. eyes on you, promise to stay and stroke my chin, and I shall spend the rest of eternity in a hound's body, trotting along by your well-turned calves. Geralt? Chuyện What's gì xảy happened ra to với you? anh vậy? Geralt, I'm Vladimir. Tôi là Vladimir. What? Blast. Fine, give me a moment. Yeah. Bị ma nhập definitely khó don't chịu like thật sự. being possessed. You're not Có offended lẽ that you're not lẽ ra anh resisted không so bị ngất fiercely. nếu không chống cự quyết định của tôi. Care to explain what's going Có on muốn here? giải thích chuyện gì đang xảy ra không? Xin lỗi nhá. Sorry about that, Shani. That wasn't me. So who was it? Me? Shut up. I didn't say anything. Sorry, wasn't talking to you. Who to then? Well, to him, to Vladimir. Geralt. Làm gì có ai khác ở đấy? Ơ, không thấy à? Vậy là cô tiểu thư đáng yêu của anh không thể nhìn thấy và nghe thấy tôi. There's potential Thế in thì that. cũng hay đó. Phải đưa ra vài quy tắc cơ bản. Need to set a few ground rules. And I Còn need tôi to do a chẳng thing có gì safe phải giữ at the gìn time khi đang of được my tận hưởng life, cuộc sống. which is Và exactly đó chính là what I điều aim to tôi do. đang định You're làm. testing my patience. As you are mine. Can you please explain what's going on here? Oh, Nóng fiery. bỏng đấy. Temperament Tính matches khí the rất phù drapes. hợp với thân hình. Listen, I'm supposed to show Vladimir von Everec the time of his life. Turned out, he's a ghost. So, willing or not, I gotta lend him my body. Wait a minute. Ơi đã. Are you saying you're Anh bảo possessed? anh đang bị Not at ma the nhập à? moment. Just now Bây giờ he's thì standing không, next anh to ta me, đang đứng cạnh anh. pointedly grinning at you. Nhìn em cười But tê off thế. and on, he'll enter my Nhưng từ body. giờ trở đi So anh sẽ bị anything I say or do sẽ will nhập vào xác actually be anh. him, Anh ta sẽ his nhập vào xác mind, anh. his intent. What if I want to talk to you? Vậy not muốn him? nói chuyện với anh thay vì hắn ta thì sao?
Well, she Vậy should thì have cô cứ approached đến me chỗ tôi and và yêu asked me cầu to tôi jump out nhảy for ra a khỏi bit. anh một lúc. Just come up and ask him Cứ to leave for a em cứ tới và while. đề nghị hắn rời khỏi xác anh một lúc. I see. Ok. Splendid. Right then, sugar plum. Được Let's rồi, see you leave mận this ngọt damn à. crypt. There's a Tại charming thằng grove ga rầu nearby nó where ít, kisses taste nó sweeter cực than anywhere else in kỳ the ít world. nói những lời Take it ngọt you're ngào như vậy. Vladimir now. Doesn't seem like I'll have trouble telling you apart from Geralt. Ga rầu chán bỏ sừ. My sentiments exactly. Between you and me, this Witcher fellow is an awful bore. Only sometimes. Ha! Seems we're kindred Tư tưởng nó spirits. lập gặp nhau rồi. Off to the nearest hedgerow. Ta đến chỗ lùm cây đi. I'm Quê afraid là I'll tôi sẽ have phải to từ turn chối you anh down, thôi. Hồn ma dear thân mến. A shame. Tiếc quá. In that case, Trong trường hợp point đó, me to the nearest hãy chỉ brothel. tôi đến đường nhà thổ. I've got a better idea. Tôi có ý khác hay hơn. Just before Geralt Trước entered khi the crypt ga to rầu summon vào you, trong hầm mộ để chiêu hồi I anh, invited tôi him đã to mời my anh ấy friend's đến wedding. dự đám cưới của một người Good bạn. heavens. That's damn good luck. Đến đó No chỉ là better ăn uống dancer thôi. in all Redania than Vladimir von Everec. My ginger muffin. With me, you shall enjoy an evening to top all others. Wonderful. I must Tuyệt stop lắm. by my home Anh first phải and tạt change. qua nhà để So, thay quần we'll áo meet at đã. the temple. Oh, I don't like the sound of that. Tôi không thích thế chút nào. Why not? I'm not fond of Tôi không thích temple thánh scene. đường. When Lúc còn alive, sống I'd tôi only cũng set chỉ đặt foot in chân one đến to lead đó it. một lần để tập kích In thôi. death, I find I despise them all the more. Could we not meet after the ceremony? Sao không Go gặp straight nhau to sau buổi the lễ feast? tới thẳng bữa tiệc nhỉ? All right. Seems we've no other option. Splendid. Then I shall Vậy see hẹn you gặp at the em ở wedding trang manor. viên đám cưới. I must say, Witcher, Witcher a này, man could tôi phải lose nói his là một head người đàn for a ông có thể lass sẵn like sàng that. mất đầu vì một người phụ And nữ. that comes from Và none điều này other được than nói bởi Vladimir không ai von khác Everec, ngoài Vladimir, famed for his người taste nổi in tiếng women. là sành gái. So tell me, honestly now, Hãy nói thật man rằng cho to tôi biết ghost, giữa hai người và ma với nhau, rằng anh có phải for if so, you have my word, I shall keep my distance. But if Ồ, not, láo then tuét. the haylofts we shall devastate together. Let's say we were more than friends once upon a time. You Anh tried cố to hide giấu, it, but nhưng I tôi đánh smelled hơi the được ngay. tryst. Tôi hiểu đàn I know ông a quá thing or rõ two mà. about men, you see. A shame, Cơ mà though. tiếc thật, I'd have lẽ ra satisfied tôi có thể her giúp well, cô ấy but thỏa no mãn, cavalier nhưng chẳng would có tay rot sát in gái another's nào lại đi. garden. So, Witcher, time for the wedding? Let's go. Onward. I'll be right behind you. Mấy cái nhiệm vụ à. Nghĩ thôi là thấy cáu rồi anh em ạ. Thôi, đi tham quan thôi. Đến lúc đi tham quan rồi. Đây có gì nào? Keep your paws off her. Gì đây? Chìa khóa. Grave robber. Tried Vậy. to crawl in through the well. Broke his neck. Thằng này đi theo hả? Meaning the scabby runt wished to rob our family crypt. Kẻ ăn trộm mộ. Ồ. Này sao? Vậy là không có tác dụng. Ồ. Ít đồ. Ồ. Đồ nữa. Kìa. Spiders. The crypt Ui ôi. shut tight. Ổng thế. Ui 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 nó phun liên tục luôn. Ủa second lái kìa sao kỳ vậy, vớ vẩn vậy, cái chết vô cùng vô lý, quá là vô lý.
Trong khi giết bao nhiêu con nhện rồi, 4 có 5 con nhện bao vây rồi, mà lại chết chỉ vì mua 2 con nhện. Anh nhầm. Keep your paws off her. Đừng có động vào cô ấy. Grave. Tried to crawl in through the well, broke his neck. Cái giếng này hả? The scabby runt wished to rob our family crypt. Giếng này à? Rồi, uống miếng nước. Uống miếng nước, ăn miếng bánh. Cũng bị quánh. Chết bụng nhện. Nào. Igni 1, 2, 3. Bay láo tuyết. Láo tuyết, láo tuyết, láo tuyết, láo tuyết, tuyết táo, láo tuyết, tuyết cháo, cháo, cháo. Láo, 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 láo. À địch, đông thế. Láo, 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 láo. Sao? 4 con rồi sao? Láo. Láo, láo, láo. Một khi anh đã có sự chuẩn bị thì tụi bay tuổi. Thế rồi hả? Chứ mà không có cái kia chán quá. AC này bỏ đi. Cái này không có cái này chán quá liền. Cô uống nước liên tục à? Ăn uống liên tục. Sao anh cứ lần mò quanh hài cốt của tổ tiên tôi vậy? Lên đi. Hãy để người đã khuất được yên nghỉ. Are you a witcher or a scavenger? Hands off the family heirlooms. Shut up. I do what I want. Lấy ít đồ thôi mà lắm. Dù gì mình cũng là người để sẽ giúp nó hoàn thành di nguyện mà. Đây là đâu? Một lối ra. This whole witcher's life, what's it like? Don't want to know. If indeed I didn't, I'd not have asked. Go on, Để tell tôi me. nghe đi. You wouldn't like it. Thì ra cánh cửa này là ở đây. Ok. Nhưng mà vẫn còn một cánh cửa dưới đây chưa mở. Nhớ là hình như là còn một cánh cửa chưa mở. Đâu nhỉ? Đâu nhỉ? Hết rồi à? Hết rồi à? À, hồi nãy cái này mở rồi. Hồi nãy khi mà lấy hương ra là nó mở rồi. Ok. Rồi sao? Tele ở đâu? Those signs
try one. Phép gì? What signs? Your Witcher Phép của signs. Witcher ấy. Never done Chưa it. thử bao giờ. Could be Chắc thú interesting. vị lắm. Rather not waste any time. Till the stroke of midnight, what I would rather is what matters. Trên đây à? Bloody fine mount. Good stance, powerful rump, stable withers. Con ngựa mộng kêu là dáng đẹp mông ngon nghe. I should say so. My two greatest passions in life, mares and À. maidens. À. Spooking my horse. Roach doesn't like ghosts. I remember that mill. Whenever Olgerd and I got up to mischief, we'd hide out in there. Once we snuck off. Một lần chúng tôi lấy trộm ít rượu bị bà là già khốn khiếp bắt được. Và những ngày cũ tươi đẹp. Đang nhớ lại chiếc tuổi thơ. Ok, đến rồi. No sign of her yet. We need to wait. This is very Chuyện này thật là lãng mạn. Fuck off. Behold, Chiêm ngưỡng đi. Nhiều cuộc chiến đã đổ ra chỉ vì mấy cô ả xấu xí hơn cô ấy. Mà ít nhất cũng có vài trận cướp bóc. She looks lovely. Let's go. Xấu hơn cô ấy mà cũng xảy ra những trận tranh cướp rồi mà xinh như vậy thì thôi chứ. Thay đồ à? Anh không thấy cách cô ấy ăn mặc à? Tôi sẽ không đi cạnh viên ngọc đó cho bộ quân phục đâu. Anh cần một chiếc áo choàng. Không ai đến dự đám cưới mà lại ăn mặc tệ hơn thế. Thằng kia thì sao? Ây da, mẹ đi trộm một cái rồi. Oh no, we're not gonna steal. Come now. Chỉ mượn tí thôi mà. Định mật. Mê chị đẹp hơn chút mà đâu. Nó đến nó trộm nguyên bộ người ta. Perfect fit. Vừa khít cứ như đồ đặt may vậy. Now for shoes. Giày Must nữa. wear shoes to a wedding. Cái kìa. And we must be neat. Râu tóc cũng phải gọn gàng với liền. Nó thay đổi râu tóc kìa. Sạch râu luôn nè. May they draw and quarter me if I've ever seen a lovelier lass. Nothing left of you to draw and quarter, alas. Doe eyes. Anh còn thân nữa đâu mà còn nói về phân hả? You're actually Phong quite cách này amusing của anh this cũng way. khá thú vị đấy. Ôi xinh thế. Ôi mặc đồ đẹp thế. Em thấy không? Garo lúc nào cũng khô khan. Hôm nay mọi thứ sẽ thay đổi. Dramatically, I'd say. He's never been very talkative to start with. He's been a fool, but I shall make up for that now. Em sẽ lấy tôi chứ. A big step, Một but bước I tiến will lớn think như about tôi it. sẽ suy nghĩ về việc đó. For now, we should simply Chúng enjoy ta our hãy tận friend's hưởng wedding. đám cưới May của I bà tôi please à. speak to Geralt for a moment? Whatever for. This evening is about my pleasure, not his. Just for a Ồ, moment. vậy thì then phải we là can ban jump đêm right chứ back sao in. lại để ban ngày nhở? Be quick. I'll not stand here doing naught. I'm to enjoy myself. Geralt, I'm about to Em phải chuẩn bị introduce giới you to thiệu the với anh với newlyweds. đôi vợ chồng mới Please make cưới. sure your Xin hãy friend đảm bảo doesn't bạn anh embarrass không me. hề làm I bậy, can't make him do không làm bậy anything. All mặt that em. nonsense is his. Feel like an ass saying it. I liked some of that nonsense. Em thích vài thứ trong trò lố của anh ta đấy. Ví dụ, What, for example? It would do you good to be more relaxed sometimes. thả lỏng hả? Relaxed?
So you think I'm uptight? What I mean is, Ý em là it sẽ would rất be tuyệt nice nếu if thỉnh you thoảng had anh có thể time ngồi where lại you và could tận hưởng sit cuộc back sống, and enjoy thay life, vì đi khắp nơi giải quyết instead vấn of đề going của người around khác. solving everyone's problems. Kiếm tiền mà em, công việc mà. I don't understand. Of course you Tất don't. nhiên rồi, You're đầu as anh đặc dense as dệt như year-old bánh quy hardtack. khô, Luckily, để cả you've năm got trời. me. We'll talk later. Let's go to this wedding. The sooner the ghost has his fun, the sooner this will be over. Finally, Cuối something cùng that's cũng nghe not có câu utter nghe được. tripe. We shall Chúng ta sẽ dance nhảy till nhót the cho đến break lúc of bình minh. dawn. You get till midnight, Chỉ đến and đúng not nửa a đêm. second longer. That's not enough. Thế I không shan't đủ. even get properly Nửa đêm thì soused thậm by chí midnight, tôi còn chưa say let nổi. alone- Make an effort. I'm sure you'll manage. You get to frolic and carouse till midnight. That's our deal. Then there's the capping. Then you go back where you came from. So be it. This way, my strawberry. Wow. Bộ đồ xinh thế nhờ. Hello world, I'm back. I'll be damned. A proper Phải wedding. cả tuyệt vời. Laden tables, Ờ, plenty of một worthy đám drinking cưới chuẩn mực, companions, thức ăn tràn ngập and a trên bàn, swarm hàng of tá fine bàn nhậu maids. đáng giá và rất nhiều người phụ nữ xinh đẹp. Tia gái liền. But none compared Nhưng to không ai so you, được với my em, dear cây đại rhubarb. hoàng yêu quý. Đó, biểu môi rồi, Beware of bắt the đầu dog, bắt đầu Shani. ghét thằng Judging by the size Vladimir of its này rồi. house, the mutt must be big as a horse. Mà Thanks for mình your cảnh báo concern, trước but rồi the mà, dog thằng house is đó empty. không được They đụng let vô a em này. man-eater like that run free? Have the wedding guests been warned? Seems we are Cứ ăn indeed thịt for người a chạy rong cracking mà. good time. Con gì? Hồi nãy tôi không để ý. What a lovely rowan. Cây thanh hương trà này quá đáng yêu quá hả? Ah, the berries make for Nó splendid ngâm rượu cũng rất hooch. ngon đó. Olgerd and I brewed in our teething years. I shall introduce you to the newlyweds now. Try Cố to mà behave. cư xử cho tử tế. For you, my rowan petal, I'd do anything. Nên nó tính ra nó sửa soạn lại cũng đẹp đấy chứ. Time to meet and be greeted. Đẹp trai hơn hẳn đấy chứ. Step from your Ra side. rầu mặc bộ giáp đó, đó, đứng ra nắng cho nhìn thấy rõ nè. Đứng đây không rõ lắm. Che rồi. Đây. Lý rồi đó. Tạo dáng các kiểu nè. Ôi. Ôi tội là có cái chữ hơi vướng rồi. Được đấy chứ. Ê, Time to say hello. ô, đây à? Be nice now. Once more. All Chúc the các bạn best in your new mọi điều life. tốt đẹp nhất trong cuộc sống. Thank you. Xếp hàng để chúc. Dearies, blessings rain down upon you. May you live in health and happiness. Harmony and love forever last betwixt you. Thank you from the bottom of our hearts. Now go. Enjoy the feast. Our turn. Lần này nó nói gì đây? My dear friend Đây là bạn thân Aldona của and tôi. her chosen one, Jonas. Và người cô ấy đã chọn. It's an honor. The Vinh dự, sun shine chúc brightly cho mặt on trời this tỏa new sáng path rực in rỡ your trên con lives. đường mới của I các am bạn. This is my friend of yesteryear, Geralt of Rivia. Yes, 'tis Vâng, I, đúng là tôi, Geralt, Geralt, a witcher. một Witcher. Heartfelt thanks for your hospitality. I had Mém no tự nhầm. warnings. The brides especially, so fragrant, so tasty. I could. Righto. Ơ kìa, I'm sure Ê. we'll all have a splendid time. nói lên tên rồi, định mệnh. Rất thích các cô dâu, họ rất thơm. Bắt đầu liên hoan đi. We've chewed the fat enough. Time's a wasting. Are you Anh định đi expected đâu sao? elsewhere? Me? Ha! Tôi á, I
ha. simply cannot Tôi wait to chỉ suck đang all háo your hức được liquors thưởng and thức dance tiệc with the rượu và local nhảy múa các cô gái ở đây thôi. Ô, còn mời các thiếu nữ đáng yêu á. Biết đâu lại có một cô trong đó vòng lọt vào mắt anh. Ờ, và biết đâu anh lại lọt. Thế thì chắc chắn sẽ rất tuyệt vời. Đi uống hả? Deathman Party. Bữa tiệc của người chết. Của thằng cha bị chết. Tham gia các hoạt động đám cưới cho đến nửa đêm. Đây có cái hoạt động gì? Thôi, ông này thôi chẹp đi. Dài nhưng không bao giờ vướng vào mắt cả. Ây da, what the fuck. Mới có ly rượu. Chúc kiếm được nhiều tiền hả? Hay à. Ui da. Ui da. Ôi ôi. Hả? Shani cũng nhảy rồi. Chà, Shani nhảy nhẹ nhàng quá nhờ. Nhẹ nhàng yểu điệu quá nhờ. Để coi Shani nhảy một xíu rồi đi chỗ khác. Ô, gì mà nước cục vậy? Bà kia nước cục với chứ. Ok, đi thôi em. Cách em di chuyển thật quyến rũ và duyên dáng. Quyến rũ, đúng rồi. Tôi nghĩ là ông này bỏ đi. Đi kiếm chỗ khác đi. Trên đây hả? Trên đây có gì? Không phải đây à? Đây à? Nhầm tôi với người khác à? Nhiều lông và chín màu. Biến đi. Anh vừa say khước vừa dâm dục. Hai thứ đó kết hợp với nhau không bao giờ mang lại điều gì tốt cả. Bị chửi vô mặt. Chuyện quá gì ở đây? Ở đây, được á. Xin chào, uống với chúng tôi nhé. Bắt chúng tôi phải năn nỉ. Nào, uống đi. Tôi chưa bao giờ chối một quý cô mừng sắc đẹp của các cô, tất nhiên là của cả em nữa. White Wolf, sói trắng. Mời ly rượu thôi anh em à, không có gì hết. Hình như là mình phải tham gia hết hay sao á. Nửa người là sao? Đánh bài à? Perhaps you'd care to sit down to some Gwent with us. Most certainly would. You needn't ask twice, midget. No need for insult. Sao phải xúc phạm chứ? Tôi thích thì tôi nói thôi. It's no insult. It's the truth. He's a midget. Like I said, that's an insult. Ây da, chuẩn bị đánh nhau à? Shut up. Anh có chơi không nào? Let us play, gentlefolk. What's your wager? Anh đặt bao nhiêu? Tất cả. I'm all in. What the fuck, man? Never knew you to be such a gambler. No, fake. Many new sides of me this night, my dear. Many large sides.
Normally we play that Thường the thì theo luật loser's chúng got to ta, wear the kẻ thua ass's cuộc sẽ phải face. đeo tay lừa. Care, I shan't lose. Ây da, cái gì đấy? Wow, đỉnh nhé. Mình có chỉ huy khác không? Có chỉ huy khác không? Ô, quái vật nè. Rút lá băng giá từ bộ bài của bạn để kích hoạt nó ngay lập tức. Băng giá là băng giá của cái gì? Thôi chơi cái bài quen thuộc đi. Từ từ, cái này là gì? Ồ, chơi bài quen thuộc đi anh em ạ. Mấy cái bài này không quen. Mấy cái kia lạ lắm. Bắt tay, bắt tay. Mưa xối xả và xá rét. Được á. Enter bắt đầu chơi. Đi. Bạn sẽ đánh trước, ok. Tội gì? Ô. Ngon thế. Hai thằng này bắt tay luôn, ngon. Đó. Cho thằng này ra. Cho thằng này ra. Chết rồi, không có lá bài không có lá bài trời nắng rồi. Rắc rối á, không có lá bài trời nắng rồi. Chỗ này sắp mặt rồi. Ui, còn không có lá bài cứu thương nữa. Còn không có lá bài cứu thương nữa cơ. Ôi, lá bài siêu ngon luôn á. Ô, là sao? Nó bỏ ván chưa? Nó bỏ ván chưa? Ồ, chả biết nó bỏ ván chưa nữa. Thử cái này coi. À, chưa, nó chưa bỏ ván. Ây da. Holy shit. Không đúng rồi. Bọn này biết, thằng này biết chơi rồi. Tôi biết cái kiểu này mà. Không ổn chút nào anh em à. Không ổn. Tại vì ván đầu là nó sẽ để cho mình thắng. Ván đầu là nó sẽ dùng hết mấy cái kia để nó để cho mình thắng. Ô, nó để nó thắng luôn kìa. Ok. Hai ván còn lại mình phải thắng. Wow. Thua rồi. Nó có nhiều bài ấy quá. Có nhiều bài hỗ trợ quá. Kiểu ấy. Trời ơi, nó đặt thêm một cái lá bài này nữa thì thôi chứ. 8816 định mà. À. Băng cái đó hả? Thua rồi. Thua rồi, không thắng được.
Ô, đối thủ bỏ ván hả? Nó còn 7 lá bài, mình còn có 3 lá à? Thế nhờ? Còn có 3 lá à? À, có trời quang mây tạnh nè. Nhưng mà nó câu giờ nó được mà. Câu giờ được. Trời quang mây tạnh, sợ là không giữ được. Ôi, lại triệu hồi lại cái 8 đam đó, trời ơi, khiếp. Thua rồi. Thôi. Chơi không lại nó. Ôi. 2 cái 16 rồi, thấy thôi rồi. Biết ngay mà. Tí này ra cho vui thôi chứ. Thua. Kìa, không được hả? Hết bài luôn rồi đó. Wow. Sao mà đánh được? Mạnh với liền, bài nó mạnh. Bài nó mạnh với liền đó. Không thắng được. What the fuck? Đừng hòng né tránh. Đưa tiền đây. Làm sao bây giờ? Thấy sướng không? Khi làm người khác mất tiền, tôi định giúp anh thắng số tiền đó. Chứ tôi cần gì đến tiền? Say khước rồi sao? Phải cho hắn một bài học, cho hắn đổi khí mụ và đưa chúng ta 50% hả? Agreed. 5% is yours. 5%. Never fear. A man must do what Ê, a man cày must thế do. nhở? And Vladimir von Everek's a man among Bài nó mạnh vãi liền luôn á. So sloshed he thinks he's Vladimir von Everek. Rogue's long dead, by my reckoning. Exactly. Đôi tai. Those ears. You look, interesting. Time to drink. We are at a wedding. Aye, let's drink. My time's as short as you are, friends. To the Witcher and his betrothed. Hear that, Shani? My Hôn betrothed. thê của tôi hả? Know what that means? No. What? It means we should act as befits the betrothed. And what's that mean? I woo you, you resist. But it all ends as everyone knows it must. Ah, the merriment. Good show indeed. Let's continue the ball. Yeah. I think you look Ê, không thể coi được, mất bao nhiêu tiền rồi. Đi mà. Next diversion. Đi mà. What's taking you so long? Bring me my shoe! Quick now! Đâu? Shameful! Đâu vậy? Đây hả? Ngâm chân à? À, đi bơi à? Seen what he pulled from the water? An old pot? Mayhaps his lass wears pots for shoes, in case she can't find a privy. You were supposed to fish out Anh phải a tìm cho em chiếc slipper. giày chứ. I'm at a dance now with one foot bared. 'Tis a wedding. I've got to wear slippers. Oh, look, dearie. I did. Take there. Muck must have sucked it deep in. Well, poke your paws in there. Rut for it. Rubbish game. Trò chơi vớ vẩn. À, vậy là ở đây có một trò chơi. Ném giày xong rồi để lặn xuống. Never heard of it? Never. Us gentry folk have other diversions. What's the object? Maid tosses a shoe in the water. A man's got to dive in and fish it out. Look, mutations don't just turn them barren as a mule, they give them an ass's ears to boot. Must have some other horse part hidden in his trousers.
còn cho họ một đôi tai lừa nữa. Oh my. Oh, there's more to... Cởi áo, cởi quần ra hả? Prime game. Lại. Shani, your slipper. I shall prove I dive to any depth for you. Ai. Em Shani không nợ. Mà đang trong bữa tiệc sinh nhật mà... đang trong tiệc đám cưới của bạn thân mà, nên là... Observe, Shani. My eyes are glued. Seems to think they're slipping away. Đi đây. Đây. Ồ, vậy thôi á? Just when you think you know all the plowfolk's customs, they surprise you with slippers. So now the shock's faded. Anh Perhaps you có could thể stop ngừng chém talking gió and và đi fish tìm out chiếc my giày cho shoe, tôi được chứ? which I so unfortunately lost in the pond. Ủa? Cái đó không phải cái giày của em hả? Thế lại nào? Nani? Đây à? Cái giày hồi nãy là cái giày của con kia. Kìa, lên. Đây thêm cái giày nữa nè. Được 3 cái rồi. Ủa, con à? Ảo quá vậy. Damn mucky that pond, sinking up to my armpits. I see no Tôi amount đi of hả? silk could Tôi thấy keep bao you nhiêu from buồn my cũng không shoe. ngăn nổi anh And tìm all thấy the giày của other tôi. shoes overtossed in the lake. Và tất cả các giày khác nữa. More and even gain not by it than to do too little and face regret. Oh, that's quite the theory. Cả một học thuyết đấy. I found it in practice. For instance, I can now approach the owner of any of these slippers, and she will lift up her skirt and bend over to don it, of course. So jealous. Rất hào phóng và thông minh. Just figuring that out. Em mới phát hiện ra điều đó sao? I believe I've earned a kiss. Xẹo quá trời Find xẹo. the owners of those shoes. One might agree. Don't be jealous, Shani. Đừng có ghen, That was Shani. but a jest. Tôi chỉ I nói don't đùa give a vậy piffle thôi. about the others. Oh well. Recognize this, Cinderella. Công chúa lẹ lọ lem. Now extend your supple leg and let me slide it in. That is on. Thank you. My kind of tune. Giai điệu yêu thích Let's của do tôi. some dancing. Ta nhảy chút nào. In my experience, witches and dancing don't exactly mix. Today they mix Hôm nay like chúng ta sẽ fire hòa and hợp như oil, lửa my với love. dầu vậy. We'll dance the barn Chúng ta sẽ down. nhảy cho đến sập cái sàn hơn. Faster, faster till we expire. And now, a special treat for our special guests. The Witcher Geralt and his enchanting partner, Shani. Hãy chơi một bản nhạc tình tứ cho cặp đôi đáng yêu này nào. Loving couple. At last,
Cuối cùng cũng tới bản nhạc dành cho vòng tay âu yếm. Come, Shani. It's time you discovered my romantic side. Bài nhạc này có vẻ nhẹ nhàng, du dương. A chair could dance a jig with you as its partner. Oh, how humble you are. I strive to be, yet should the need arise, I can strut as proud as any peacock. Perfect combination. Women must Phụ nữ love you. chắc thích anh lắm nhỉ. Not to brag, Không but phải tôi khoe nhưng Idle curiosity. coi như tôi tò mò đi. Nhưng How many anh đã từng yêu bao nhiêu người rồi? many. Khá nhiều. Not a scrub hag. Và phải nói là không có em nào xấu xí bằng tiền. Tất cả đều là phụ nữ có đẳng cấp. Nhưng không ai bì được sự quyến rũ của em. Khi nào mà trả vậy? Seems the music in the evening draw to a close. Know how a Em có biết true một dancer thanks công his đích thực lovely partner. cảm ơn người bạn nhảy đáng yêu của mình như thế nào không? Tôi cũng sure I do. không rõ. Garo ơi! Ôi ôi! Anh làm gì thế? Anh mất trí rồi à? I have Đúng vậy, my tâm trí mind, và trái my tim của heart. tôi đã trao cho em rồi. Garo ơi, cạn nó lại đi! Chúng ta phải nhất trí một việc. Anh muốn nói gì cũng được, nhưng đừng có lợi dụng. Hiểu chưa? What do you mean? Ý em là gì? Myself. Đừng có lợi dụng là sao? No fun at all. Thế thì còn gì vui nữa? Besides, I Chưa kể, thought you two tôi nghĩ enjoyed em sẽ thích nó. I like to kiss. Tôi thích hôn và được hôn, And get kissed. nhưng thường But là mostly với with one person at a từng time. người một. And there's two. Chứ trong anh có hai người. Yet only one did what set your heart aflame. Me. Could I talk to Geralt Cho tôi nói for a chuyện với moment? Garo một chút chứ. Để làm gì? Ta chả có gì thú vị để nói cả. Kẻ khó chịu. Please. Very well. See how I Với cái cách reeled her in? tôi lôi cuốn cô ấy chứ. Don't Đừng fuck có this phá up. hỏng nó đấy. Geralt, I'm curious. Em what tò it's mò like không biết when cảm ghosts giác của anh inside. lúc hồn ma đó ở trong người như thế Do you nào. feel anything? Em có cảm thấy gì không? Have any Có control? điều khiển được cơ thể không? Everything. Don't have any control over what I do or say though. Why do you ask? Because I wonder what Vì it em would tò have been mò like to tạo dance thành thế with nào nếu em nhảy với anh you. có mình anh thôi. Có lẽ anh cũng thực hiện chính xác những gì hắn đã làm. Có lẽ là không cưỡng hôn em như thế. Không, có lẽ là anh cũng Hopefully sẽ. I'd have done what he did. Still like to. Then why Thế don't you? sao anh không làm hả? Well, Nào, answer me. trả lời đi. Thing is, normal folk don't Người thường act không like cư xử Vladimir như von Erich. Because they are churls. Don't be too hard on him. đừng quá khó khăn với anh All ta. in all, Nói gì he's nói, actually rather anh ta fun. cũng khá thú. Ha! See that? Thấy I'm chưa? fun. Tôi And you've got a tôi khá plug vui, so còn anh far thì up cứ your như arse, you can't bị wear chọc giáo vào hats. đít vậy. Happened to see the man who Em thấy người đàn announced ông nào báo bài hát của chúng Yes, ta chưa? he acted as though he knew me, but we've never met. I'm surprised. Who is he? Anh ta là ai thế? it. Gaunter O'Dim, Master Mirror. Wonder what he's doing here. Không hiểu là hắn đang làm gì ở đây. Perhaps you should just ask him. Yeah, he didn't Hắn show không up xuất for hiện no ở đây một reason. cách vô cớ đâu. Need to talk to Phải him. đi nói chuyện với hắn. Consider that he might have simply been nearby and dropped in on a whim. Promise you this much. Thằng này khá là bí Never ẩn. does anything simply, and certainly not on a whim. Bah, I was to make merry, carouse. Tôi phải vui chơi Yet chè here chén. I've stood the last 5 minutes listening to you Hiện giờ mất talk. 5 phút của tôi rồi I'm đây. going back in. Better. Khá hơn rồi. Đi nào, Shani. Nàng đêm đang phải gọi chúng ta kìa. Ơ kìa.
Làm gì đó hoang dại thôi à. Thôi đi gặp hoặc là thằng thần gương trước đã, đi mình. A legend. A dark. That gingerbread's now but flour, honey, eggs and spices. I beg to Nó differ. không chỉ có vậy, thưa quý bà. You omit the most Ta bỏ qua nguyên liệu quan trọng nhất của bánh gừng, đó là thời gian. What sort of balderdash is he feeding them? Quiet. If you listen, you'll learn. Time? What do you mean, time? An ingredient? Time gives the Thời gian mang đến sự nhất quán cần thiết. Time provides Thời gian that giúp cho chiếc ideal bánh giòn crunch rụm ở on mắt the ngoài outside, và độ ẩm vừa ngon ở bên trong. moistness within. So how much of this Tốn bao nhiêu thời time gian? does it take? That you will not find in any recipe. You Ta phải must dựa vào giác quan surrender của to mình. your senses. Let them lead you so close to time, you touch it. Let you sniff it, stroke it even. Time. Time is the key. Greetings, Shani. Chào cô Shani, I must introduce xin tự giới myself. thiệu. Gauter Odin. My, what a lovely dress. The color suits you Bộ váy đáng exquisitely. yêu, màu sắc tinh tế, rất hợp với cô. I've heard a lot about you, but no one mentioned cooking. Seem to know quite a bit about gingerbread. Quite simply, Đơn I giản know a lot là about tôi biết khá everything. nhiều về tất cả mọi Is thứ. that so? What do you know about me? That you were ever the worst brother. Anh là đứa Created em old kém gear cỏi from the hơn. earliest days, Anh and ghen tị always wished to với... be just like. Ok. Rubbish. I never envied my brother. Of course you did. He was a shining role model. Olgierd ran faster, shot truer, lifted greater weights. Olgierd learned to read first, although you tried your damnedest to beat him. As you grew up, he had his pick of girls, whereas you made do with the leftovers. I apologize, Shani. I'm rather sorry you have to hear this. Stop fooling yourself. Thôi đừng tự dối lòng Shani nữa. isn't here for you. Shani không phải ở đây vì She's anh. here for Cô ấy Gareth. đi ở đây vì Even Garo. after death, you Ngay still cả paid sau khi the chết, invitation. anh vẫn chỉ là... Oh, by the way, Olgierd's a much better dancer. You lying dog. That's my brother. I loved him. The question is, Anh ta có quý anh như anh quý anh ta không? He made a hero of me in death. Biến tôi thành anh hùng Last khi tôi battle, chết. in truth, I was far from valiant. 5 came at me. I'll not deny it. I fled. 5 đứa lao về phía tôi hả? I hid in a cellar, yet they found me, cornered me like a rat. But Olgierd told everyone I flew at all 5, took them on all at once, alone. I'm rather curious how you know all Làm sao anh this. biết chuyện này? Olgierd visits my grave, often, pours a drink for me, gets soused himself, and talks of the old times. He cannot see me, but I hear his every word. Vậy thì sẽ có ngày Perhaps anh one ta day nói với he'll anh say một điều something rất đáng kinh ngạc đấy. very surprising. Chắc là 5 đứa kia là ông có thuê I thằng... shan't disturb you any longer. Have a splendid time, for time is Có khi ông anh thụ tiêu thằng này đó. Shani, I'm sorry. It's all right. That was... forget him. We're here to enjoy ourselves, right? Let's go. The night's still young. Không, chuyện này thì không liên quan đến Shani cho lắm. Lies, not a Nó word không of ảnh hưởng gì đâu. Don't let it bother you. Olgierd was not just my brother. More importantly, he was my best mate. Let it go. I believe you. And now revel on. Ô, Time will khúc này làm sao? Ô, khúc này làm sao? Làm sao? Ô, khúc này là sao? Yes, handsome. Đâu có uống được. Đây hả? À, tầng trên. Tầng trên. Look there, Shani. The ladder begs us to scamper to its top, where we can converse. Then let us scamper. But how so? Just like that? There aren't that many ways to scale a ladder.
Let's sit. Come now. Just like that. Cũng vậy thôi à? I'm all ears. What would you have us talk about? I'm sorry, converse about. Tâm sự về cái gì hả? When it comes right down Về to chuyện it, đó. Đó. you see, the thing is, Vấn đề là Come now, spit it out. Yes, just as I thought. chúng ta quay lại đi. It's time we return. Không muốn nói. Bây giờ hay nhờ. Thiết kế nhà này cũng hay nhờ. Chà. Được đó anh em. Ngồi trên đây rồi xem ca hát ở dưới khá là hay. Sân khấu ở dưới thú vị. Bên đây là cái gì? Đấu heo à? it's just as you thought. I find you intimidating. Loudly lowing cows only Phùng rộng after thường they're kêu to. I've only ever dealt with simple maids, whereas you're a surgeon. I believe I was right not to just take you and... Well, I was right to take the more romantic approach. Cái gì đây? Đấu heo hả? Sport is this? Sao lại đuổi theo mấy con heo thế? Pigs, are you? Lads are racing to Họ be đang thi đấu crowned giành king vương of the miện vua swine chăn heo. and win the prize that comes with it for their wench. Cho cô bồ hả? Lady, meaning. And the rules? Cuộc One chơi. must be a swineherd's son to enter, I suppose. Nay, any man can try his luck. All Lùa you những need con is heo to sơn màu herd vàng vào piggies chuồng down là xong. in yellow into the pen. Đi lùa heo thôi. Sounds like damn foolish nonsense. Nhưng sao? Thử chút Give nhé. it a try. We'd be honored. A witcher with asses chasing swine. The goddamn circus. Mé tự nhiên dính cái lừa, cái tay lừa này đến mật. Keep it that way. Còn mất tiền nữa chứ. Out of there. Couldn't chase his own wench into a bed. Thế còn mất tiền, vừa mất tiền mà vừa Let the bị phạt. witcher give it a run. Thế bài thằng nó mạnh quá. Bài tôi dù có đánh cờ nào cũng thua mà. Đây. Watch my movement, Shani. I'm spry as I can and sly as a fox. Chuồng bên kia hả? I'll show these Ok. imbeciles how one chases a porker. Ủa kìa. Come on, piggy. Got a nice and cozy pen for you. Là sao? Nó cứ chạy vòng vòng vậy? Đúng rồi. Đúng rồi. Một con See rồi. that, Shani? One big pen. Đây. Đây. Đúng rồi. Đúng rồi. Khá là dễ. Foolish peasants. Learned a lesson from your Học lấy better. bài học từ người giỏi hơn các ngươi đi. Pen. Chủ heo đã vào chuồng chưa nhỉ? They are. Tất nhiên rồi. Witcher, we ain't seen such pig chasing skill in a long time. Lâu lắm mới thấy lùa heo. Điều nghệ như vậy. Go on, admit it. Ê, My family had many pens. nhà tôi có rất nhiều chuồng heo với I liền. had any practice chasing pigs. Tôi không có kinh nghiệm. However it were, the crown's going to a good man. And the king's chosen maid Gì? deserves a fitting Một lạng follower. hoa. Cái gì? Một con heo á? Ây da. Just go hide it Một in con some heo là pouch. bằng cái gì á? Brandish it on your horse so that all folk may see. Đeo lên dây ngựa. What do you say to that, Shani? Ever witness such agility? Anh đúng là thiên tài lùa heo trong bùn. You're a joy to watch. Ê, trong đây toàn cái nhiệm vụ vớ vẩn không à? How does my heart's captor like the prize I won for her? The rag-stuffed piggy? It's lovely, truly. I've always dreamed of owning one. Tell me, Shani. Nói tôi nghe, What's Shani. the key with Vấn đề mấu you? chốt của em là gì? What do you mean? I'm on Tôi the đang prowl. cưa cẩm em. That's Điều clear. đó quá rõ And ràng. Geralt's Tất nhiên là name trong and xác của flesh, ra of rồi. course. Nhưng But cũng vậy thôi. still, Thế yet mà the tôi more I càng cưa woo cẩm, you, em the càng có less vẻ you không seem đèn ready thèm to đếm xỉa. succumb.
Nhưng tôi tự hỏi, tôi còn thiếu điều gì? Thiếu Garo. Perhaps you're just not Có my lẽ type. anh không phải mẫu người của tôi. Considered that? Rubbish. I'm every lass's Tôi là type. mẫu người của tất cả các cô gái. Prove it. With pleasure. Show me a Hãy chỉ lass, cho tôi một cô and gái, I'll have tôi her sẽ eating tán out đổ of cô my ta hand trong in chớp the mắt. blink of an eye. That one. Cô kia, With the garland. có vòng hoa. Splendid Hả? choice. Lựa chọn tuyệt vời. Now observe as Vladimir Giờ hãy von xem ra tay đây. does his thing. Vladimir. Now, who have we here? Chúng ta có ai ở đây thế này? Do I know you? Tôi có quen biết That's anh the không? crux of it. Đó chính là vấn đề. Chúng ta chưa từng gặp I've nhau. had to endure half Bởi vì a tôi lifetime đã phải without sống you. nửa cuộc đời thiếu vắng An em. entire lifetime, more Cả like. cuộc đời mới đúng. A moment, my dear. Ra đây một lát. Em Do yêu. not sabotage me, Đừng có phá Shani. tôi, Shani. That would not be Trời thế fair. không đẹp đâu. Fine, fine. Stay out of your way. Đang tán mà đến trêu chọc. Cả cuộc đời á là tại vì thằng này chết rồi. Em ngã từ xin thiên đường xuống, có đau không? Did it hurt terribly, my sweet? What? When you fell from the heavens? Ôi Why, thương sir? ngài. Shh, my dear. No more words. Em I yêu, shall đừng make nói a nữa. true lady Ta of sẽ you. biến em thành một quý Arm cô in thứ arm, thiệt. we'll Tay grace trong the tay, finest chúng ta sẽ tới salons. thẩm mỹ viện xịn nhất. Salons? Really? Thẩm mỹ viện, thật á? Actual salons? Thẩm mỹ viện thực In sự? Novigrad? Then how? Làm cách nào? In Novigrad, Oxenfurt, why in Kovir as well. Wherever you Mặt wish. hơi đơ tàn Let's nhang. make haste to the barn. There, everything will be made clear. Leslie, step away from the man. Ây da, Who the devils are đánh you? ghen à? We're the Mrs. Brothers. Chúng ta là con anh trai của con bé. Chúng ta thề với cha mình ngay ông ấy hấp hối và sẽ giúp con bé tránh xa loại người như ngươi. Nhưng thứ lỗi tôi không biết. Các người chẳng làm được gì đâu, đồ You nhà quê. shan't keep me from anything, filthy hayseed. Lads, mutants calling us names. Stand down, swine herds, or Lord Witcher will give you a bloody mighty drubbing. Phải liền. There's a plowing fence board when you need it. Show us what you got. Hot damn, boy. You needn't ask Ơ me kìa. twice. Ơ kìa, chơi tay không á, chơi rút cái cây ra quýnh lộ hả? Ây da. Ây da. Fence boards, the perfect weapon for sweaty-assed swine herds. Perfect fit for your job, you plowing Yeah. fuck. Ây da, Never in my đau thế. life have I reveled so fiercely. Nhưng mà một đứa đi rồi. Step up. Who else wants a shave? Damned cretin creamed me. Ây da. Embarrassing to take Né, a licking né. from a boar. And with a maiden watching. Ô. Đau đấy. Ui dồi. Kìa. Wow, what the fuck, man? Let's No. There it is. Đấy, thấy chưa? Anh làm hỏng rồi, cô ấy đi mất rồi. Đó là cách Is that anh tán how you tỉnh woo các the cô gái. ladies? Các quý cô sao? You always that charming in life? It worked. More often than not. Listen, tongue and fists on a leash from now Ôi, on. hồi nãy máu Have tôi your còn fun. nhiều mà tôi Don't bị beat đánh the bay lên là sao? fists. With my hand. Từ You make- khoan. Your method. Tán gái bằng cách đập nhừ từ các anh trai của cô ta. Sáng tạo đấy. Không biết anh còn chiêu gì khác nữa không? Lâu rồi không thực hành. A hazard of the trade, my love. I'm clearly a bit out of practice. But point out the next young miss, and I will gladly prove You've proven everything. Anh đã chứng minh quá đủ rồi. Let's just have fun. Nhưng mà như vậy tôi thấy After cũng all, hay. you haven't much time left. Để thằng này quyến rũ mấy cô kia thất bại đi, cũng được. Come then. Hay là mình quay lại nhỉ? Hay là quay lại nhỉ? Quay lại đi nhỉ? Cái này thì chắc là vừa làm xong nhiệm vụ heo thì phải. Là mình sẽ quay qua nói chuyện với
Hả? Đây à? Fence boards, the perfect weapon for sweaty-assed swineherds. Perfect fit for your Đi ra. What the fuck? plowing gentle fuck. Ý ôi. Never in my life have I reveled so fiercely. Step up. Who else wants a shave? Coi nào. Thắng thì sẽ như thế nào? Tôi nghĩ là thắng thì em kia cũng bỏ đi à. Ăn đòn chiều đủ chưa? Nông giờ. Witcher, away with you. Begone. I've tired. Ta phát mệt khi phải nhìn thấy cái mỏng chó của các ngươi rồi. Where to, my love? Đi đâu vậy em yêu? Tôi đang định biến em thành một quý cô cơ mà. Anh phải giải thích gốc và lỗi của tôi. Chúng tấn công tôi. Sao hả? Đuổi theo cô ta đi. Cứ mơ đi. Đấy, thấy chưa? Anh làm hỏng rồi. Cô ấy đi mất rồi. Đó là cách anh tán tỉnh các cô quý cô sao? You always that charming in life? It worked. More often than not. Listen, tongue and fists on a leash from now on. Have your fun, but don't. Anh cứ việc vui chơi, nhưng đừng có đánh khách mời đám cưới. Bằng tay của tôi. Fine. I shall try. Hả? Vậy là kết quả cũng giống nhau à? Shani đang tới. Không có vẻ, trông có vẻ không thích gì hả? Đến phá đám cưới của bạn mà lấy gì mà vui. Phương pháp của anh đúng là kỳ lạ. Anh tán gái bằng cách đập như từ các anh trai của ta. Sáng tạo đấy. Không biết anh còn chiêu khác gì không? Thôi, lâu rồi chưa thực hành đi. Tôi không muốn để thằng đó nó cua được em Shani đâu. You've proven everything amply. Let's just have fun, all right? After all, you haven't much time left. Fine. I suppose you're right. Come then. Không thể để nó cuốn hút em Shani được. So good to shake the kinks from one's bones. Gì đây? Found yourself a perch from which to survey passing beaux. Ý anh là gì? Đánh kem xong đau lưng quá, nên tôi nghỉ ngơi một lát. Nếu mà ở tuổi của anh thì khác ạ. Tài. Do you need help? Shani, cháu yêu. Không tin nổi chuyện gì đã xảy ra đâu. Cô đang gả chồng cho đứa con gái duy nhất. Mong nó có một đám cưới đàng hoàng, vui chơi thoải mái. Nhưng cô đã thuê một người nuốt lửa thứ thiệt. Ây da. Nó tuyệt lắm. Phải mời anh từ tận Novigrad. Rồi, chưa gì mà 2 tiếng rồi đó. Ôi. Tay nút lửa đã biến mất giống như miếng bánh Putin cuối cùng châu lệ. Con chó của chú rể đã đuổi anh ta chạy mất dép. Diamond, con quỷ à? Người này có đôi tay lửa. Anh ta nên tìm cách tự giúp mình thì hơn. Tôi sẽ tìm anh ta. Nhiệm vụ này bắt buộc phải nhận rồi. Ok. Ok. I wish to find this magician. Give it a go, all right? But you cannot help me. I must do it alone. Làm I mình. expect it will be great fun. Fine. Don't have to do this, but if I were you, I'd find the dog's tracks, follow its trail. Just a thought. Excellent Lời khuyên hoàn hảo. I'll take it. Tôi sẽ làm theo. Shani, Vladimir and I need to find the fire eater. If we're not back by midnight, then... Relax.
Cứ dạng đi, anh sẽ quay lại ngay thôi. Em tin anh mà. Hay lắm, cuộc phiêu lưu đang chờ phía trước. Hay da. Following some dogs. A dog made these tracks true, but a small one. Yet judging by its house, Demon is a hulk, but beggars can't choose their tracks. So I shall follow these. A broken branch, as if one too heavy sought to scamper up this tree. Kìa, có tiếng rồi kìa. Fire eater swallows a great deal Trước more mặt than rồi kìa. fire, or perhaps someone was Chính nó merely đó. gathering kindling. There is joy in this ferreting. Kìa, xa thế. Có ai trong cái xứ đáng nguyền rủa này không? Có ai không? Lên. Vậy như là chết rồi đó. À, thằng này ráng trèo lên để trốn tránh. Người mất tích, chó mất tích. Con chó. Kiếm này leo lên cây để chạy trốn cuốn con đó. Cuốn dễ thương với bộ. Anh kia, xuống đây đi. Tôi vật quý mạng sống của mình lắm. What do we do? Bắt con chó. Dùng phép làm bình tĩnh lại là xong. Sit. Thế, sit liền. Sức mạnh tuyệt thật. Tôi mà có nói thì bọn chó đẻ đó đã không mộ được. Lăn trên mặt đất chẳng hạn hả? Ôi trời, anh đúng là không thể nhạt nhẽo hơn. Để tôi tự làm vậy. Kìa. What the fuck, man. Tôi bảo nó tự gặm đuôi của mình, nó cũng làm đúng không? Anh làm gì thế? Làm hỏng cả trò vui. Have it at the wedding. Climb down. Man-eating beast's gone, as you can see. You sure it won't return? Positive. Better safe than sorry, I always say. Geralt, this jester Tên is hề drunk này as a say skunk. bét nhè. I hope he's not polished off that bottle yet. I saved your life, man. Do you not at least owe me a sip? Of course. Bottoms up. Nốc cạn đi. Cái rượu này có gì đặc biệt? I say, cracking good mead. Rượu ngon vãi I luôn. understand why you wanted some private time with it. Fine mead, true. But I was fleeing a hound. Hound? But it was a monster. A furry, Con quỷ faggy đầy devil. răng. They chose a fitting name for it. Those are excellent ears. Might try a pair like that. Phải thử một Just cặp not mới sure được they hả? fit under my cap. You can forget about performing in your state. And just what state would that be? Look at yourself, man. You're a tramp, can barely stand, let alone... First off, that's bollocks. Second, I'm a Người nút lửa chứ không phải là đi cà kheo, cho nên không cần đi đứng thẳng tắp. Oh, you shan't pull the wool over... Đi. Yes. Good. Đi. Keep calm. Đi lẹ. I shan't stray a step. Wild animals behind every stump in these woods. What the fuck? There. That, as much as your cock's a tent pole. Hide, you blind fool. Kìa. Kìa. Chạy xa thế.
Kìa, sao không bị phản? Ra là pha đó phải bị phản lại chứ. Nani? Tell me, are bears often boar-shaped in your Bọn experience? gấu chứ, gấu trong lượng giống lợn rừng à? Besides, I'm a Mắt tôi fire kém mà. not some damn naturalist. Indeed you are not, Master. Thôi, qua đi. Listen, Thằng này nói nhảm thôi mà. Kệ đi. the missing fire blower is missing no more. It was my doing, if I may say so myself. And Demon? What's with him? Demon. He failed to return. No, he did. He's just acting Nó cư xử rất kỳ lạ. Seems to be in a muddle of sorts. Mù mị cả người. Life in him as a carrot. Nằm không khác gì của cà rốt. Might have eaten some nightshade or whatnot. Dùng phép của nó chưa tỉnh á. Please. I invite all to witness a spectacle unrivaled. A man so bold as to Gan dạ. fire. Gan dạ. We must watch the trickery. Never saw anything like it while alive. Nó uống rượu xong rồi nó còn nuốt lửa. Vậy là lửa nó sẽ đốt rượu quá là cháy luôn cổ họng, cháy xuống bụng luôn. Rồi thằng này đi rồi anh em ạ. Xong rồi. Thằng này cút rồi. Tôi nghĩ là 8 phần thằng này chuẩn bị cút rồi. Ủa? Thổi lửa hả? Ôi, phun lửa hả? Tôi cứ tưởng nó nuốt lửa cơ, định mật. Cứ tưởng là nó ngậm cái đuốc. My first Witcher contract done. Fire eater found. His ass saved. If I could live again, I'd be a Witcher. For damn Tự certain. tin hợp đồng Witcher đầu tiên đấy chứ. Bây giờ đến nước cũng không uống được mà. Uống chỉ có uống mấy cái độc dược kia thôi. Tôi là phù dâu nên phải ở cạnh cô dâu trong lễ đội nón. I'll manage fine alone. Ladies and gentlemen, this night I've tasted of life's delights so fiercely, I've decided to make a speech. Geralt, there's no need. Không cần đâu. Thôi, xấu mặt lắm anh em à. Thôi. So be it. If there's no demand, I shan't supply. But it would have been a beautiful speech. It's almost midnight. Đã gần nửa đêm rồi. Time for the capping. Đến lúc bắt đầu lễ hội. Shani, take your Em là phù dâu mà. Midnight chime has struck. The capping times have come. What thoughts in young hearts prance? What dreams make young blood run? Be they nice, be they vice, of jestily or lordly stance, out they'll come in this hour's dance. Toast the lovely couple and give them a few weeks, and we'll toast the lovely bed with its pale and puffy cheeks. Don't you mind our song? We don't sing to be unkind. We sing so we can empty yet another stein. Writes one love eternal, bridegroom best beware, or she'll make you a cold in the coming year. What's the groom a thinking? A storm upon his brow. Must be second guessing if you'll get that cow. You'll get the cow, lad, the bull, the calf, the hay. So drink and Ném hoa hả? Ném vào đầu của Shani luôn à. Không phải chụp mà ném vào đầu luôn à. Thôi thằng kia đi ra khỏi người đi. Kìa. What the fuck man, máu của tao. Đi mình. Thằng Vladimir khốn nạn. Ê.
Có cần phải thế không? Cảm xúc lại ùa về như hồi chúng tôi ở đám cưới của Ogi vậy. Anh đưa lá thư này cho anh ấy nhé. Ê. Thanks. You're a good chap, Witcher. Does dirt, but good. Ê, thằng mất dạy. Tay của tôi mà nó dốc cắt kiểu vậy, nó lấy máu làm bút, làm mực rồi bút viết. Đi luôn à? Một tục đáng yêu. Cái cô gái đỏ mặt xoay vòng tròn trong điệu nhảy, mái tóc bồng bềnh, áo lót hở ra, tôi nhảy tưng tưng. Phải liền. Diệt tạ. Theo tiếng cười của đám đông, đám nhân dân thì cô ấy sẽ là người tiếp theo được cưới hả? Đến lúc anh quay về hầm mộ rồi. Tôi chưa xong việc ở đây. Quá nửa đêm. Anh có thể bỏ cặp tay thỏ đáng yêu đó xuống. Tất nhiên là nếu anh muốn. Cũng thật đáng yêu nhưng anh sẽ tạm để tạm đúng vậy. I'm here, my ever-loving tulip. Nụ hôn lúc chúng ta nhảy khiến tôi bay bổng. Dù cả đàn ngựa đi ngục cũng không thể kéo tôi nổi trước khi tôi nhận thêm một, hai. Hay bao nhiêu nụ hôn. Một nụ hôn. Tôi biết nó sẽ kết thúc thế mà. Your time has come. We needn't fret such trifles. Death's not come to claw me back, so why not continue our revels? What's Geralt think about? Vậy Geralt nghĩ gì về chuyện này? Anh đã hứa rồi mà. I'm dead. Can't expect too much from a corpse. Không thể tin lời của một xác chết à? Làm ơn trở lại mộ của mình đi. À, thằng này cạn rồi thì thằng Vladimir này không làm gì thì không làm trò gì được nữa rồi. Tôi thấy thần gương này khá là bí ẩn. Năng lực của nó khá là bí ẩn luôn. Tôi hứa là hắn sẽ không chết đâu. Cái gì thế này? Đưa anh ta về mộ của mình. I hope you didn't hurt him. I disposed of a pest. There was no need for you to suffer his cheek any longer. Geralt had finished his task, you see. Nên Yes, I know. ngay khi anh ấy hoàn thành nhiệm vụ, anh ấy sẽ phải nhanh chóng chuyển sang nhiệm vụ tiếp theo. Biết đâu lần này lại khác thì sao? Tôi đã thấy cách hai người nhìn nhau, và tình cờ tôi cũng được biết lịch sử của hai người, giữa hai người. Biết á? Thằng này bí ẩn lắm. Regardless, what matters is Vladimir von Everett will bother you no more. Đúng vậy, phải đi thôi. Anh muốn ở lại thêm một lát. Không cần bào chữa, Geralt. Em không giận đâu. Một Witcher phải bận tâm với công việc, đi theo con đường hành đạo của mình. Còn em, có lẽ em quá kỳ vọng vào lễ cưới, nên có ấn tượng sai lầm. Never mind. I should find Aldona. I am her bridesmaid after all. Ê à, khuôn mặt của người đàn ông không hiểu được phụ nữ. Anh hiểu cô ấy sao? Phụ nữ rất đơn giản, vấn đề là ở chỗ đàn ông là lũ ngốc, vô phương cứu chữa. Ê, vậy mày lượng tính à? Mày không có giới tính à?
hái cho cô ấy ít hoa hoặc là mang cho cô ấy. Rather manage without your advice, thank you. She cares for you. Cô ấy yêu anh. You have feelings for Anh cũng her. có tình cảm với cô Don't ấy. overthink Đừng it. nghĩ gì cả. Surrender to Hãy để spontaneous sự chân thành thể hiện. honesty. Không có gì đẹp hơn điều đó trong mối quan hệ giữa người với nhau. You needn't end like old Hai người không cần phải kết thúc như besotted fools bound by a contract cưới that nhau never hả? escape. Ràng buộc bởi hợp đồng. Seize the night. Hãy Seize tận your dụng màn chance. đêm. Enjoy. Được được men. Tôi đã định là thế đây. Vui vẻ. Ok men. Tôi biết mà. Tôi biết mà. Em xét. Hả? Kìa. Nó có làm cô ấy vui lên không? Lấy luôn. Here's hoping Shani's a happy drunk. Quay. Không rôn. Mình muốn lấy cả 3 cái, chứ không phải là lấy một cái. What the fuck? Thằng đàn ông nào cũng là lợn. What the fuck? Đâu nhờ? Hồi nãy tôi thấy nó hiện ra 3 cái lợn. Như là bông hoa là ở đây nhưng mà nó lại không. Bây giờ nó lại không hiện lên nữa. Vãi liền thôi. Đấy. Em tưởng anh phải đi gặp cô kia rồi. Figured old Geared could wait till morning. Brought you some mead. Best medicine for a troubled soul. Lấy rượu là bậy rồi. Đám cưới vẫn diễn ra sôi nổi, nhưng khuôn mặt của em trông như đi đám vậy. Sau khi nhận được cái vòng hoa, em nhận ra một điều. Rằng năm tháng đã trôi qua nhưng em vẫn chỉ biết nghiên cứu, ôm dạ dày và gắn lại chân tay. Một mình. Ây da. Trong bao lâu? 1 ngày, 2 ngày? Đừng hiểu nhầm. Em rất thích nhưng anh đến rồi lại đi. Còn em cần một người luôn ở đó chờ em mỗi tối. After a day of bandaging wounds and sewing up guts, I need a good glass and a good laugh with Cần someone một who người helped me forget luôn it ở all. bên anh em ạ. Khó đó. And yeah, could never be there for you every day. But I am happy to see you always. And today, I'm all yours. Well, nếu vậy thì hãy uống vì tối nay. To tonight. May the moment last. Khó đó. Chờ đi săn nó hết mà. Chơi nhạc sai hết à? Đến rồi lại đi. Chịu hơi biết sao giờ. Anh thích đám cưới này chứ? Not half bad. Might have even enjoyed myself if I hadn't had to argue with a madman's ghost, be his puppet. Gotta admit though, thanks to him, Nhờ hắn mà anh đã trải nghiệm được nhiều điều có khi anh bỏ lỡ. Theo một con chó vào trong rừng hay là đánh nhau bằng thanh trắng rào. Còn có một nụ hôn nữa. Dù lúc đó rõ ràng là của Vladimir, em tí thì quên mất anh. Chú ý thì đúng là của hắn nhưng cơ thể là của anh. Vizima, you mean? Oh, I thought you'd forgotten our whole Catriona story. Epidemics long forgotten, sure. But the romantic bits in that adventure? Don't plan to forget those. Ngài không cần phải lo về việc tài chính của chúng con đâu. Lượng của con, kinh doanh. Coin's tied to Torrent, but don't tell the old battle-axe. She'd be furious if she learned to let it slip. Never you worry, sir.
What the fuck, đàn ông thì phải gắn bó với nhau. Ngài nghiết làm gì? Ta là bá sĩ, nhưng hãy gọi ta là cha. Wow, sở thích. Sở thích lạ lùng hả? Sở thích đặc biệt à? Nói thì gia đình có vẻ đang rất gắn kết. Cha, vợ và con rể. Cha, vợ và con rể mới ly được. Jonas's family didn't consider Aldona worthy. Clear they love each other, though. Parents usually give in if that's the case. Oh, I don't know. My mother would never accept. Mẹ em thì đừng hòng chấp nhận một người không phù hợp. Dù khẳng định là yêu và đã chọn như thế nào. What kind of bow's unfit? So far, every kind. Đến giờ thì đủ loại luôn. You only ever bring home fiddlers, jugglers, and witchers? No, but she'd want me to choose someone Chọn một người giàu có, có công việc tốt và lịch sự. Nothing wrong with that, is there? Có gì là sai đâu. I guess not. Không sai. Khó mà tìm được người như thế. That's probably true. Tell that to my mother. She actually thinks I should have found a husband at the academy. Nên lấy một người ở học viện à? Academia. I'm certain she thinks there's something horribly wrong with me. Oh, Academy. please, Shani. It's the 13th century. Women don't go to the academy to find a husband. They go to learn, pursue their passion. You did that. I'm sure your mother appreciates it. You got a doctorate, have your own practice. Có bằng tiến sĩ, có một khám riêng, có nhiều lần. You're a good Nhiều... person. Not a thing wrong with you. Really think so? Really. Đây, bây giờ mới tới giây phút của mình. Look, the brave brothers. Say đến mức cứng như thanh gỗ. Wonder where the sister is. À, ba người bị đánh rồi chạy hả? Nếu họ không can thiệp thì anh đã cùng cô gái quằn quại trong đống cỏ khô rồi. That was Vladimir, not me, remember? Nhưng giả sử đó là anh, thì tình hình đã khác. Anh đang giả sử. Then she finally walks up, and you know exactly what she wants. What do you do? Anh sẽ làm gì? Khiến cô ta thất vọng. Anh thích em hơn. If Dandelion was around, and he usually is, I'd introduce her to him and walk off. I don't believe that. Em không tin. Anh để vụt mất cơ hội sao? Anh không cần kiểu cơ hội đó. Anh thay đổi phong cách rồi à? You say that as if you've already picked. Bởi vì đúng là như thế. Anh kén chọn rồi nhưng mà đã chọn được em rồi. Ooh, gorgeous. Been thinking about that kiss. What kiss? Nụ hôn nào? The one Vladimir planted on your lips with my lips. Just wondering if it would have felt any different without him there. Cái đó thì em cũng không biết. Vậy thì thử đi. Only one way to find out. Kìa, tay vẫn hôn máu à. So, how'd it compare? Anh thấy thế nào? Khác một trời một vực. Definitely rather kiss you alone, of my own free will. Correct me if I'm wrong, but I do believe Vladimir was after more than a kiss. Said so openly, in fact. All true. He was very direct. Hắn rất thẳng thắn và khen hắn về mặt đó. Phải khen hắn về mặt đó. You're right. Can save a lot of time. Vậy hôm nay em thế nào? Có thời gian rảnh để trò chuyện với em không? Anh muốn quay lại bây giờ. Chưa.
Aim to keep my word, and I aim to be direct, even more so than Vladimir. Sounds interesting. Nghe thú vị đấy. Interesting is what interesting does. La. Cho tôi về mượn phòng đi. Shani. Rats. Tệ thật. Piers Mất taken. chỗ Got a rồi. feeling it's about to free up. Nhưng họ sắp đi rồi. Đi rồi. Đến lượt mình rồi em ơi. How did you know? Sao anh biết? Giác quan I'm của Witcher đấy. clairvoyant. Ồ, Practically full. còn gần đây. To let it go to waste. Ây da. Besides, we leave it here, a very drunk person could find it, drink themselves into even more trouble. And I swore a solemn oath. First Thứ of nhất, all, không làm do hại no ai. harm. You're the medic. Recommendation? Ôi. Hey, leave some for me. Ôi. We need to drink fast before they catch us. Come on, let's hide. Ôi. Tôi không muốn đi lại đổ. Kêu là không nên uống hai loại rượu. Ôi cái góc vừa rồi. Rolling to the moon. Gotta fly to get to the moon. Anh nhầm rồi, nhìn kìa. Nó ở kia, It's ngay right giữa there, hồ. in the middle of the lake. Wow. What are you doing? Làm gì vậy? What one usually Làm does việc on the người ta moon. hay làm trên cung trăng. Say khước rồi anh em ạ. Ói à. Sorry. Was it that bad? Or have you developed an allergy for me? I had Em too uống much quá to nhiều. drink. Mà uống hai loại rượu hay vậy á. Uống rượu bia rồi dễ ói mà. Awake already? Vậy For rồi a à. while now. Anh có biết Did you know you've gained anh đã có thêm 27 27 scars vết since we sẹo last saw each other? kể từ lần gặp nhau chưa Keeping hả? count? Ồ, Mhm. đếm mà. I do that sometimes. Thỉnh thoảng lại làm thế. Did we make it to the moon? Có tới được cung trăng Forgotten không? already? No. Quên rồi à? Not the sort of thing you forget. Exactly. Sound like you wish you could. Cứ No. như em ước được I quên như certainly vậy. won't forget that. And I definitely don't regret it. Em không hối But tiếc. I do need to sort it all out in my head. Sắp xếp lại trong đầu một lát. Shani, wait. Before you go, Trước khi need to ask đi, you a anh favor. muốn nhờ em một Yes? việc. It's about Olgierd. Seems a mysterious man. Can't escape the impression his story's more complicated than I thought. Could you look into it? See if you can learn something? Sure. Be glad to. Thanks. Be seeing you. Yes. See you later, Geralt.
Tôi nghĩ á là nó cái thằng đó hình như là nó biến thành người sói rồi. Có cái thằng ở trong cái khu vườn gì đó cũng có thằng người sói nó bất tử giống thằng đó. Nghĩ là thằng đó cũng là người sói rồi. Ăn miếng thịt nè. Lửa đi. Ok, hôm nay tập này đến đây thôi. Cảm ơn anh em đã theo dõi. Hẹn anh em vào những video tiếp theo. Sướng ấy chứ, mlem đấy chứ. Tuyệt vời luôn ấy chứ. Tiếc là có tình một đêm thôi mà đã chia tay rồi. Cũng không hẳn là chia tay. Mà tạm thời mỗi người một hướng. Hẹn anh em vào những video tiếp theo.